Nếu biết sớm 3 lợi ích này, nhiều bà con trồng cà phê đã đầu tư máy bay phun thuốc ngay từ đầu. Mỗi lần phun thuốc, bà con phải kéo dây dòng dã hàng giờ đồng hồ, vừa tốn công, vừa hại sức khỏe mà chưa chắc thuốc có phủ đều hết vườn. Nhưng giờ đây, chỉ cần một chiếc máy bay, bà con đứng từ xa vẫn có thể phun thuốc đều, nhanh mà chẳng phải nhọc công. Phun tay cả ngày chưa xong, máy bay chỉ mất 40 phút là hoàn thành cả hecta. Mùa cao điểm, làm nhanh gọn, không lo trễ vụ. Công nghệ phun thông minh giúp thuốc phủ đều từ gốc đến ngọn, tiết kiệm đến 30% thuốc bảo vệ thực vật, không còn cảnh hít thuốc, tiếp xúc hóa chất độc hại. Giờ bà con chỉ cần đứng từ xa bấm nút là xong. Bà con muốn trải nghiệm thực tế, liên hệ ngay để được tư vấn miễn phí, đừng để đến mùa sau lại tiếc hùi hụi nha.